sự quyến rũ của Đàm Tùng Vận là gì? Trong giới giải trí có rất nhiều âm mưu, mưu đồ tranh giành tài nguyên và danh vọng, có quá nhiều cặp đôi công khai và tình bạn nhựa trong làng giải trí. Nếu không cảnh giác, bạn có thể rơi xuống vực thẳm bất cứ lúc nào. Trong môi trường này, có một người chiếm được tình bạn và sự yêu ái của nhiều người. Cô ấy có ngoại hình trung bình và không phải là một fan hâm mộ lớn. Tại sao cô ấy lại nổi tiếng đến vậy? Tình bạn của cô với Wade Daxon có thể coi là một trường hợp điển hình. Ngụy Đại Huân tuy có chút keo kiệt nhưng lại rất rộng lượng với cô. Cô ấy nói rằng cô ấy muốn đi biển và anh ấy ngay lập tức nói rằng anh ấy sẽ đưa cô ấy đến đó. Khi cô ấy buồn hãy ở bên cô ấy thật chặt và tìm cách làm cô ấy vui. Cô ấy cũng sẽ xuất hiện đúng lúc khi Wade Daxon cần giúp đỡ. Ngay cả khi lịch trình dày đặc, cô ấy sẽ tìm cách tranh thủ thời gian. Tình bạn của họ bắt đầu như thế nào? Wade Daxon nhanh chóng trở nên nổi tiếng nhờ vai diễn Meng Yan Khẩn. Xung quanh hắn là tiếng vỗ tay và hoa, vô số tài nguyên đổ vào hắn. Anh ấy là một diễn viên thành công. Tuy nhiên, đằng sau khung cảnh, hành vi này được phóng đại vô cùng và có nhiều cách hiểu sai, khác nhau. Đặc biệt khi chưa nổi tiếng, anh còn bị gọi là người đàn ông xấu xí, ngôi sao giải trí. Khi anh ấy đang ghi hình cho chương trình tạp kỹ Let's Fall in Love, anh ấy là bạn diễn của Lee Chin. Khi họ đứng cạnh nhau, nhiều người đã cười nhạo họ. Cư dân mạng gọi đùa họ là sự kết hợp giữa trai xấu và gái đẹp. Có người thực sự đã đi quá xa, cho rằng Ngụy Đại Huân và Lý Khâm ở cùng nhau, giống như hoa cắm trong phân bò. Di Ngơ và những người khác cũng nghi ngờ liệu anh có thực sự tốt nghiệp ngành phim truyền hình Trung Quốc hay không vì ngoại hình của mình. Anh vấp phải sự nghi ngờ từ đồng nghiệp và sự chế giễu từ cư dân mạng. Những điều đó đến với anh như thủy triều. Mặc dù rất lạc quan nhưng anh ấy vẫn bị ảnh hưởng. Tôi bắt đầu cảm thấy kém tự tin và trở nên thiếu tự nhiên khi làm quen với các cô gái. Ai mà ngờ rằng lần đầu tiên quay show cùng Đàm Tùng Vận lại phải kết hôn vào phòng tân hôn. Năm 2017, họ cùng nhau thu âm Tiên Tiên Sang Sang. Ban đầu, Wade Daxon lo lắng hành động của mình sẽ lại bị cư dân mạng chê bai, cho rằng mình vươn cao quá. Vì vậy ngay từ đầu chương trình, anh đã cố tình giữ khoảng cách với Đàm Tùng Vận. Sự tương tác của họ hơi cứng nhắc. Đàm Tùng Vận phát hiện ra tình huống xấu hổ của mình và thực hiện một nỗ lực táo bạo. Đàm Tùng Vận là người trầm tính, thậm chí có phần sợ xã hội, nhưng cô gái này thực ra đã chủ động nói chuyện với Ngụy Đại Huân. Hãy dùng nụ cười và sự dịu dàng của bạn để xoa dịu những lo lắng của anh ấy. Anh cũng thư giãn dưới ảnh hưởng của cô. Tuy nhiên, điều chờ đợi anh không phải là một cái kết viên mãn mà là một thử thách khắc nghiệt hơn. Đoàn chuyên mục đã đến các bản dân tộc thiểu số. Dân làng nồng nhiệt mời họ trải nghiệm lễ cưới truyền thống của địa phương. Phúc lành đến quá đột ngột, Ngụy Đại Huân hoàn toàn chết lặng. Đầu óc tôi tràn ngập những thuật ngữ như đoán CP và đàn ông xấu leo cao. Anh bàng hoàng bước đến chỗ Đàm Tùng Vận, nhìn thấy đối phương bộ dáng thờ ơ, hắn đột nhiên bình tĩnh lại. Họ đã tổ chức đám cưới đặc biệt này. Sau khi chương trình kết thúc, họ trở thành bạn bè. Vì muốn báo đáp Đàm Tùng Vận vì đã chăm sóc anh trong chương trình nên anh sẽ giới thiệu cô bất cứ khi nào có cơ hội việc làm phù hợp. Sau nhiều lần hợp tác, tình bạn giữa hai người ngày càng sâu sắc hơn và cuối cùng họ trở thành bạn tốt. Và khi Wade Daxon cần giúp đỡ, cô ấy sẽ nỗ lực hết mình. Ngụy Đại Huân chuẩn bị ghi hình một chương trình tạp kỹ hài kịch và cần tìm một khách mời phụ. Các trợ lý khách mời được mời phải đáp ứng những yêu cầu nhất định về kỹ năng diễn xuất và hình ảnh. Sự việc xảy ra bất ngờ và khó tìm được người phù hợp. Nhưng anh ấy vẫn rất mong đợi lấy điện thoại di động ra và liên lạc với từng người bạn có thể rảnh rỗi. Tệ quá, những ngày đó không ai trong số bạn bè của anh ấy có vẻ rảnh rỗi. Khi anh liên lạc với Đàm Tùng Vận, cô ấy thực sự đã đồng ý. Ngay khi Đàm Tùng Vận đến hiện trường, cô đã tập luyện cùng anh mà không hề nghỉ ngơi.
Hai người đã hợp tác trong một chương trình khiến mọi người phải cười và màn trình diễn thật hoàn hảo. Sau khi chương trình kết thúc, anh đi tìm Đàm Tùng Vận ăn tối nhưng lại phát hiện cô đang ngủ trong góc. Hóa ra lịch làm việc của Đàm Tùng Vận đã dày đặc, nhưng sau khi nghe tin anh cần giúp đỡ, cô vẫn tìm cách điều chỉnh công việc và tranh thủ thời gian để hỗ trợ anh. Khi chương trình kết thúc, tôi phải nhanh chóng quay lại làm việc. Cô ấy tốt bụng, chân thành và rất thực tế nên đã có rất nhiều bạn bè. Cô từng đóng chung với Ngô Kinh vào vai cha con. Qua những điểm nổi bật của bộ phim có thể thấy Ngô Kinh rất thích cô con gái này. Sự tương tác giữa cha và con gái giữa hai người trong vở kịch và mối quan hệ ngoài vở kịch đều rất tự nhiên, giống như một người cha và con gái thực sự. Ngô Kinh là một diễn viên kiêm đạo diễn rất quan trọng trong làng giải trí. Anh đã gặp quá nhiều diễn viên ngôi sao, nhưng chắc chắn anh là người duy nhất có thể khiến anh phải hét lên, con gái tôi đâu, ngay khi bước vào phim trường. Trương Tử Phong là một cô gái rất nhút nhát khi ghi hình, khát vọng sống. Cô cũng rất trầm tính và ít nói, nhưng không bao lâu Đàm Tùng Vận đã quen với cô. Trương Tử Phong mỗi lần đi chơi đều kéo cô theo, hai người luôn có vô số chuyện để nói. Cô luôn mỉm cười đối mặt với bạn bè và cuộc sống nhưng cũng có những khoảnh khắc đau đớn. Mọi người đã có khoảng thời gian vui vẻ trong lễ hội mùa xuân năm 2018, nhưng đối với Đàm Tùng Vận, đó là khoảnh khắc đau đớn nhất. Mẹ cô bị ô tô đâm nhưng thay vì dừng lại, chiếc xe lại bỏ chạy. Mẹ cô đã qua đời vĩnh viễn 23 ngày sau đó vì không được điều trị kịp thời. Cô lớn lên trong một gia đình đơn thân và mẹ cô rất quan trọng với cô. Cô thật buồn biết bao khi phải chịu một đòn lớn như vậy. Trong thời điểm khó khăn nhất, cô bị mắng là bất hiếu. Một số phương tiện truyền thông đã đăng tải những bức ảnh cô và Âu Hảo ăn tối cùng nhau, và mọi chuyện bắt đầu như vậy. Cô ấy đang cười tươi trong bức ảnh. Cư dân mạng cho rằng việc cô vui vẻ hẹn hò với người khác dù mẹ đang nằm viện là điều quá bất hiếu. Khi đó, tất cả những gì cô có thể nghĩ đến là mẹ mình. Cô cũng không có ý định giải thích, không có lời giải thích nào, nhưng một số cư dân mạng không biết sự thật đã coi đó là sự đồng tình. Khi cô tham gia Khát vọng sống, He Ji-ong đã nhanh chóng giúp cô làm rõ trên chương trình. Bữa tối được ghi lại trong bức ảnh này diễn ra vào ngày đầu năm mới. Cô Hoàng đã chăm sóc cô rất chu đáo. Khi biết Đàm Tùng Vận chuẩn bị ghi hình, cô lập tức đổi tất cả các món ăn sang hương vị tứ xuyên. Hoàng Lê có thể tương đối thờ ơ với nhiều người nổi tiếng, nhưng anh chắc chắn được yêu ái hơn Đàm Tùng Vận. Đàm Tùng Vận tốt bụng, rất dịu dàng và ân cần nên có rất nhiều bạn bè. Ngay khi bộ phim mới của cô ra mắt, nhiều bạn bè đã ngay lập tức giúp cô quảng bá bộ phim trên mạng xã hội. Tôi mong cô gái tốt bụng này có thể quên đi nỗi đau trong quá khứ và luôn vui vẻ. Đối mặt với nhiều cú sốc trong cuộc sống, Đàm Tùng Vận không chọn cách từ bỏ mà cống hiến hết mình cho sự nghiệp diễn xuất với thái độ ngoan cường và tích cực hơn. Cô đã xuất hiện trong nhiều bộ phim truyền hình nổi tiếng như Tạm biệt Liko và Em đẹp hơn ánh sao, và nhận được nhiều lời khen ngợi. Điều này cũng khiến người ta thấy được khía cạnh kiên cường và lạc quan của nam diễn viên. Là một diễn viên thành công, Đàm Tùng Vận dường như có tất cả mọi thứ mà mọi người phải ghen tị: sự nghiệp thành công và hoa đào nở rộ. Nhưng thế giới nội tâm của cô luôn bị bao phủ bởi sự u ám. Cái chết đột ngột của mẹ cô đã mang đến cho cô những tổn thương không thể hàn gắn, đồng thời trở thành trở ngại trong cuộc đời cô. Tuy nhiên, ngay cả trong những thời khắc khó khăn nhất, Đàm Tùng Vận cũng không bao giờ bỏ cuộc. Cô chọn cách tưởng nhớ mẹ theo cách riêng của mình là tập trung vào công việc và dùng khả năng diễn xuất xuất sắc của mình để mang đến sự ấm áp, niềm vui cho khán giả. Trong các tác phẩm của cô, chúng ta dường như thấy cô khao khát mẹ và khao khát cuộc sống. Ngày nay, Đàm Tùng Vận đã bước vào tuổi 30 nhưng cô vẫn giữ thái độ tích cực. Có lẽ, chính vì đã trải qua những thăng trầm trong cuộc đời nên cô mới trân trọng mọi thứ mình có hiện tại hơn.
Chúng tôi chân thành hy vọng rằng nữ diễn viên mạnh mẽ và độc lập này có thể thoát khỏi sương mù càng sớm càng tốt và lấy lại cuộc sống hạnh phúc, viên mãn. Câu chuyện của cô chắc chắn mang đến cho chúng ta những suy nghĩ sâu sắc. Thành công không phải lúc nào cũng thuận buồm xuôi gió, cuộc sống sẽ luôn có những sóng gió bất ngờ, mấu chốt nằm ở cách đối mặt và giải quyết nó. Trải nghiệm của Đàm Tùng Vận chắc chắn mang lại cho chúng tôi rất nhiều cảm hứng. Cô đã không bỏ cuộc trong thời điểm khó khăn nhất mà chọn cách tôn vinh mẹ mình theo cách riêng của mình. Sự kiên cường và dũng cảm này thật đáng ngưỡng mộ. Đồng thời, cô cũng nhắc nhở chúng ta hãy trân trọng hiện tại, bởi sự mong manh của cuộc sống bất cứ lúc nào cũng nhắc nhở chúng ta về những điều chưa biết của ngày mai. Có lẽ chính việc trải qua nỗi đau đã khiến Đàm Tùng Vận trở nên mạnh mẽ và khôn ngoan hơn. Trong thời đại theo đuổi ngôi sao và phim truyền hình này, chúng ta thường chỉ chú ý đến vẻ hào nhoáng của các ngôi sao mà hiếm khi hiểu được câu chuyện, nội tâm của họ. Kinh nghiệm của Đàm Tùng Vận chắc chắn đã vén bức màn này lên, cho phép chúng ta nhìn thấy những khó khăn và nước mắt đằng sau thành công. Câu chuyện của cô chắc chắn mang lại nguồn cảm hứng và suy nghĩ nào đó cho mọi người. Điều kỳ diệu của cuộc sống, sự ấm áp của tình người cũng như lòng dũng cảm và sự kiên cường cần được duy trì khi đối mặt với khó khăn.